Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta qua bài đầu tiên của chương 3, quy tắc Ørsted. Các bạn có biết mọi vật chất trong tự nhiên đều có xu hướng chuyển về trạng thái bền hơn, ví dụ nước chảy từ trên cao xuống chứ không phải chảy ngược lên được. Chúng ta từ lúc sinh ra đến khi trưởng thành rồi già rồi sẽ mất đi, theo quy luật sinh lão, bệnh, tử, cho nên mọi thứ đều tuân theo quy luật tự nhiên, nguyên tử cũng vậy, mọi nguyên tử đều có xu hướng chuyển về trạng thái bền hơn, từ đó ra đời quy tắc Ørsted. Xin chào các em, chúng ta đi qua chương thứ 3, liên kết hóa học. Chúng ta qua nghiên cứu bài số 8, đó là bài quy tắc Ørsted. Mục tiêu của bài học này là gì? Thứ nhất là chúng ta biết được sự chuyển trạng thái của nguyên tử sang cái trạng thái bền hơn. Thứ hai, đó là chúng ta vận dụng được quy tắc Ørsted trong quá trình hình thành liên kết hóa học. Chúng ta đi qua xét sự hình thành liên kết hóa học của các nguyên tử là như thế nào. Thứ nhất là chúng ta xét nguyên tử hydrogen. Thì các em biết hydrogen này nó có một electron độc thân. Đây là một electron độc thân theo cái orbital. Thì do electron độc thân này nó không bền, nó có xu hướng tham gia liên kết với các nguyên tử của nguyên tố khác, cho nên nó tham gia dùng chung. Ở đây tôi lấy ví dụ như nguyên tử hydrogen cũng chính nó luôn. Như vậy hydrogen này, hai electron độc thân này nó không bền, như vậy xu hướng của nó là nó tham gia góp chung, nó hình thành nên cấu hình bền của khí hiếm là heli. Đó là chúng ta thấy là nó bắt chước cái cấu hình bền của khí hiếm là heli. Thì đây nó hình thành nên phân tử là H2. Chúng ta xét cái ví dụ thứ hai, đó là fluorine. Fluorine này có cấu hình electron là 1H2, H2, 2B5. Như vậy em thấy cái phân lớp B5 này nó có orbital độc thân, đó là một electron độc thân. Từ đây chúng ta thấy là tôi xét hai cái phân tử fluorine. Thì phân tử fluorine thứ nhất, nó có một electron độc thân, như vậy nó chưa có bền. Như vậy là có xu hướng nó góp chung, có nghĩa là góp gạo nấu cơm chung với cái nguyên tử fluorine khác, thì nó tạo thành nên phân tử F2. Đây là cặp electron này người ta gọi là cặp electron dùng chung. Như vậy các nguyên tử nó hình thành nên cái liên kết hóa học là lý do là do nó chưa bền, mà chưa bền thì nó có xu hướng nó sẽ liên kết với các nguyên tử khác, hoặc là liên kết với chính nó để tạo thành một cái phân tử nó bền hơn. Có thể là phân tử hay là hợp chất nào đó, vân vân, nó bền hơn. Như vậy quy tắc Ørsted, cái liên kết hóa học là gì? Liên kết hóa học là sự kết hợp giữa các nguyên tử để hình thành nên một cái phân tử nào đó, hay là cái tinh thể nó bền hơn. Ở đây người ta gọi là liên kết hóa học. Và để giải thích điều này, chúng ta đưa ra một cái quy tắc này, hồi bên toán học chúng ta gọi là quy tắc bộ 8, còn bên đây gọi là quy tắc Ørsted. Trong quá trình hình thành liên kết hóa học, nguyên tử của các nguyên tố nhóm A có xu hướng tạo thành lớp vỏ lớp ngoài là 8 electron, tương ứng với khí hiếm gần nhất của nó. Nhưng một cái trường hợp đặc biệt là đối với helium thì chúng ta chỉ có 2 electron thôi, nó đã bền rồi. Ví dụ ở trên chúng ta xét nguyên tử hydrogen thì nó chỉ cần 2 electron thôi thì nó đã hình thành nên khí hiếm của helium, nó bền rồi. Rồi chúng ta lưu ý là không phải mọi trường hợp nguyên tử của các nguyên tố tham gia liên kết đều tuân theo quy tắc Ørsted đâu.
thì mà có một số trường hợp nó trái quy tắc Cortez, thì quy tắc Cortez này đưa ra để chúng ta lùa chung một cái quy tắc bền về một phía. Còn những cái trường hợp nào chúng ta thấy nó trái quy tắc thì chúng ta để là trường hợp riêng. Thì đây là một cái trường hợp trái quy tắc Cortez. Ví dụ như là phân tử NO, BH3, SF6 hoặc là BCl5, thì đây hoàn toàn là trái quy tắc bộ 8, gọi là quy tắc Cortez. Đấy, đây chính là cặp electron dùng chung. Thì em thấy xung quanh cái nitrogen này nó 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 thôi, gọi là nó không có theo quy tắc Cortez. Đây cũng vậy, ở boron này thì chúng ta thấy nó xung quanh boron này nó chỉ có 6 electron thôi, nó cũng trái quy tắc Cortez luôn. Đối với nguyên tử SF6 cũng vậy, em thấy là xung quanh nguyên tử sulfur này nó có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 electron. Tương tự cho BCl5 em thấy cũng vậy, nó trái quy tắc Cortez luôn. Đó là 2, 4, 6, 8, 10. Như vậy xung quanh nguyên tử carbon này nó có 10 ở trong. Như vậy nó trái quy tắc Cortez rồi. Từ cái định nghĩa quy tắc Cortez ở trên thì chúng ta xét sự hình thành của nguyên tử hay gọi là phân tử nitrogen từ cái nguyên tử nitrogen như thế nào. Thì chúng ta xem cấu hình electron của nitrogen thì em thấy là 1, 2, 2, 2, 2, như vậy nó phân lớp ngoài cùng nó có 3 electron độc thân này. 3 electron độc thân này nó chưa bền, cho nên nó có xu hướng liên kết với nguyên tử nitrogen khác. Ở đây chúng ta ví dụ như là đây nitrogen, thì ở đây các em thấy nó có 3 electron chưa tham gia liên kết. Như vậy nó sẽ hình thành tham gia liên kết gọi là dùng chung với 3 electron của nguyên tố nitrogen khác. Ở đây chúng ta thấy đây là nitrogen, nó sẽ góp chung 3 electron với nguyên tử nitrogen khác, nó hình thành nên phân tử N2. Đấy, đây chính là cái quy tắc bộ 8. Thì chúng ta thấy đây là nó 6 electron rồi, với 2 là 8. Bên này cũng vậy, 6 electron dùng chung rồi. Chúng ta thấy còn đây 2 đó là 8. Như vậy phân tử N2 nitrogen này nó sẽ đạt cấu hình bền của khí hiếm gần nhất. Ở đây chúng ta thấy là khí hiếm gần nhất là 1H2 2B6, đó là khí hiếm neon. Rồi chúng ta đi qua quy tắc Cortez trong sự hình thành ion ấm, ion dương là như thế nào. Chúng ta xét cái nguyên tử thứ nhất, đó là nguyên tử sodium, đó là natri. Vì cấu hình của sodium là 1H2B6 3H1. Từ đây chúng ta thấy một điều, nó có một electron độc thân. Thì nguyên tử sodium có một electron ở lớp ngoài cùng và độc thân, cho nên nó có xu hướng nó nhường đi một electron để đạt cấu hình bền của khí hiếm gần nhất, đó là neon. Đây là một electron của nguyên tử sodium, thì chúng ta thấy nó sẽ nhường một electron đi, thì nó hình thành nên đó là cái ion người ta gọi là ion dương. Đây là ion Na cộng hay gọi là ion sodium. Đấy, đây là nguyên tử sodium, đây là ion sodium hay gọi là ion Na cộng. Khi nó đã nhường một electron đi thì nó ra được Na cộng, thì đã đạt cấu hình bền của khí hiếm gần nhất, đó là neon. Đi qua xét ví dụ thứ hai, đó là xét cái nguyên tử magnesium Mg. Em biết là cấu hình lẽ trong magnesium này là 1H2B6 3H2. Như vậy nó sẽ có 2 electron ở lớp ngoài cùng.
đó, và có xu hướng nhường đi 2 electron này để là cấu hình bền của khí hiếm gần nhất, đó là khí hiếm neon. Đấy, ở đây chúng ta biểu diễn như sau. Đây là 2 electron ở lớp ngoài cùng, tôi phóng to lên để cho chúng ta, chứ không phải nó bằng nó bự gì nha. Chúng ta thấy là nó sẽ chuyển thành đây là 2 electron. Đấy, 2 electron này nó sẽ quăng đi thì nó tạo thành, nó tích lại cái điện dương. Thì các em lưu ý là cái nguyên tử ban đầu nó trung hòa về điện nha, thì chỗ này nó bằng không nè, đó, cho nên khi nó quăng đi 2 ở trong thì nó ion âm nè, xem như là ở trong âm là điện tích âm, thì còn lại nó sẽ là dương, thì 2 này nó sẽ trung hòa về điện. Lưu ý chỗ này dùm ha. Ở đây người ta gọi là nguyên tử magnesium, còn đây chính là ion magnesium Mg2 cộng. Rồi ở trên chúng ta xét hình thành ion dương rồi, cái này chúng ta sẽ xét hình thành nên ion âm. Như vậy chúng ta xét nguyên tử fluorine. Thì fluorine này có cấu hình electron là một 2 2b5. Đó, như vậy em thấy đây, nó có 7 electron ở lớp ngoài cùng. Đó, như vậy muốn trở thành khí hiếm bền nhất thì nó phải nhận thêm 1 electron để đạt cấu hình bền khí hiếm gần nhất, đó là neon. Đây chúng ta xem đây. Đây là nguyên tử fluorine, ký hiệu là F. Như vậy nó có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 electron thì chưa có đạt cấu hình bền và chưa đạt octet. Đến đây nó phải có xu hướng nó nhận thêm 1 electron này để đạt octet là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Trong màu đỏ là chúng ta thấy nó nhận thêm. Mà các em biết là nguyên tử trung hòa về điện, cho nên điện tích này bằng 0 mà nhận thêm 1 E4, thì lúc này chúng ta thấy nó sẽ ra ion âm để cho nó cân bằng điện tích cho hai vế. Để các em có cái sự khắc sâu hơn, chúng ta xét một nguyên tử nữa, đó là nguyên tử chlorine. Chlorine này nó có cấu hình 1, 2, H2B6, 3, 2, 3B5. Như vậy nó có 7 electron ở lớp ngoài cùng và có xu hướng nhận thêm 1 electron. Đây là cấu hình bền của khí hiếm là argon. Như vậy em thấy là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 giống như trên, nó vẫn là trung hòa về điện, nhưng khi nhận một điện tích nó sẽ chuyển thành một điện tích âm. Đây chính là mô hình nguyên tử chlorine nhận một electron để tạo thành ion chloride Cl-. Phần bài tập củng cố, chúng ta đi qua ví dụ thứ nhất. Nguyên tử có nguyên tố nào sau đây có xu hướng đạt cấu hình electron bền vững của khí hiếm argon khi tham gia hình thành liên kết hóa học? Thứ nhất chlorine, thứ hai oxygen, thứ ba là hydrogen, thứ tư là chlorine. Như vậy các em biết là cái cấu hình của chlorine này nó là 1, 2, H2B5. Như vậy nó có xu hướng nhận thêm một electron để đạt cấu hình bền của khí hiếm là neon. Cho nên cái chlorine này chúng ta loại ra, nó không phải là argon. Tương tự cho oxygen thì nó cấu hình là 1, 2, H2B4. Như vậy oxygen có xu hướng nhận thêm 2 electron để đạt cấu hình bền của khí hiếm neon. Và chúng ta có sơ đồ cho đây. Đó là oxygen này nhận 2 electron ra O2 trực. Thì oxygen này cũng chưa phải là cái đáp án của đề bài. Đấy. Và chúng ta xét thứ ba đó là cái nguyên tử chlorine. Nguyên tử chlorine này nó là 1, 2, H2B6, 3, 2, 3B5. Như vậy nó cũng giống như chlorine thì nó có xu hướng nhận thêm một electron, nhưng lúc này nó đạt cấu hình bền, đó là 18 electron, thì đó là cấu hình bền của cái khí hiếm argon. Như vậy chúng ta sẽ chọn đáp án là câu
OD. Rồi chúng ta đi qua ví dụ thứ hai để đạt quy tắc octet. Nguyên tử có nguyên tố potassium Z bằng 19 phải thứ nhất là nhường đi 2 electron, thứ hai là nhường 1 electron, thứ ba là nhận OC là nhận thêm 2 electron, OD là nhận thêm 1 electron. Như vậy chúng ta hết sức lưu ý. Thì đối với nguyên tử potassium này thì chúng ta sẽ có cấu hình electron là 1, 2, 2H2, 2B6, 3H2, 3E6 và 4H1. Như vậy nó sẽ có một electron độc thân ở lớp ngoài cùng. Tại đây nó có xu hướng là nó nhường đi để đạt cấu hình bền của khí hiếm là argon. Thì đây là chính là nguyên tử potassium. Đây là ion potassium K+. Chúng ta có thể viết như thế này, đó là K nó sẽ chuyển thành ion K+ cộng cho 1E-. Rồi chúng ta đi qua ví dụ thứ ba để đạt quy tắc octet. Nguyên tử của nguyên tố aluminum Z bằng 13 phải A nhường đi 3 electron, B nhường đi 1 electron, C nhận thêm 3 electron, D nhận thêm 1 electron. Như vậy chúng ta biết rằng cái cấu hình của aluminum là 1H2, H2, 2B6, 3H2 và 3B1. Từ đây em thấy aluminum này nó có 3 electron ở lớp ngoài cùng. Như vậy aluminum này nó có xu hướng nhường đi 1, 2, 3 electron ở lớp ngoài cùng để đạt cấu hình của khí hiếm gần nhất, đó là nế ần. Như vậy là nhôm cho đi 3 electron là 3, thì còn lại nó sẽ tích lại 3 cái điện tích dương này là cộng 3. Hoặc có thể chúng ta ghi ở dạng trò ion như sau. Nó là Al, chúng ta cho ra L3 cộng 3 trừ. Thì đây chính là cái nguyên tử aluminum ban đầu trung hòa về điện. Và chúng ta thu được là ion aluminum Al3 cộng. Rồi chúng ta đi qua ví dụ thứ tư. Nguyên tử của nguyên tố nào sau đây có xu hướng đạt cấu hình electron bền của khí hiếm nế ần khi tham gia hình thành liên kết hóa học? Rồi, để chúng ta hết sức lưu ý cái trường hợp bên trên chúng ta nói rồi. Thứ nhất là chlorine. Chlorine này nó có cấu hình là 1, 2, H2, B6, 3H2, 3B5. Như vậy em thấy nó sẽ có 7 electron ở lớp ngoài cùng. Ở đây có xu hướng nhận thêm electron để đạt cấu hình bền của khí hiếm argon. Đấy. Như vậy là chưa phải là khí hiếm nế ần, cho nên chúng ta chưa chọn. Câu A này chúng ta lỗi. Trường hợp câu B là nguyên tử của nguyên tử sulfur là có cấu hình lớp ngoài cùng là 3H2, 3B4. Như vậy để đạt cấu hình bền khí hiếm gần nhất nó sẽ nhận thêm 2 electron, đạt là 3H2, 3B6. Như vậy đây chính là khí hiếm argon. Cũng chưa phải là đáp án câu B. Chúng ta xét câu C. Thì nguyên tử oxygen nhận thêm 2 electron để đạt cấu hình bền khí hiếm, lúc này là nế ần, là đúng. Như vậy Z bằng 8, chúng ta nhận thêm 2 nữa là 10 electron. Như vậy nó sẽ đạt cấu hình bền khí hiếm nế ần. Như vậy chúng ta chọn đáp án là câu C. Tương tự như ở trên chúng ta đã xét rồi cái hydrogen đó, thì các em biết nó sẽ đạt cấu hình hay gọi là
bắt chước cái cấu hình của heli, có nghĩa là nó hai electron độc thân thì nó không bền, nó có xu hướng liên kết tạo thành cái cặp electron dùng chung, đó là hai electron. Như vậy nó đạt cấu hình bền khí hiếm, lúc này là heli chứ không phải là neon. Như vậy chúng ta chọn đáp án là câu C. Rồi chúng ta qua ví dụ thứ 5. Nguyên tử của phân tử nào sau đây ngoại lệ với quy tắc Octet, hay gọi là trái quy tắc Octet? Ở trên chúng ta đã xét rồi. Thì cái phân tử B3 này sẽ là trái quy tắc Octet, tại vì nó có nguyên tử boron, nó có 6 electron ở xung quanh thôi, nó chưa đạt 8 electron, cho nên không đạt cấu hình bền của một khí hiếm nào hết. Cho nên đây chính là một cái trường hợp trái quy tắc Octet. Đấy, có 6 cái electron xung quanh cái nguyên tử boron này. Ở đây chúng ta chọn đáp án là câu D. Rồi chúng ta đi qua cái ví dụ số 6, đó là vận dụng quy tắc Octet trình bày sơ đồ mô tả sự hình thành phân tử potassium chloride từ nguyên tử của các nguyên tố potassium và chloride. Đây là nguyên tử của nguyên tố chlorine nha em, chứ không phải chloride. Rồi chúng ta biết rằng cấu hình electron của potassium là 1H2, 2B6, 3H2, 3B6, 4H1. Như vậy nó có một electron ở lớp ngoài cùng thôi, cho nên nó có xu hướng nhường một electron để đạt cấu hình bền hiếm argon. Tương tự cho nguyên tử chlorine cũng vậy, nó có 7 electron ở lớp ngoài cùng. Như vậy nó có xu hướng nhận thêm một electron đạt cấu hình bền khí hiếm là argon. Như vậy anh chlorine này anh sẽ có xu hướng bắt tay với anh potassium này để tham gia góp gạo chung. Như vậy là potassium và chlorine có xu hướng phản với nhau để tạo thành kali chlorua là chương trình cũ, hay là potassium chloride. Ở đây chúng ta đây biểu diễn là đây, đó là một một electron lớp ngoài cùng. Chúng ta thấy nó sẽ góp chung một electron dưới nguyên tử chlorine, thì nó tạo thành phân tử potassium chloride. Hoặc là đây chúng ta có thể biểu diễn ở dạng cấu tạo nguyên tử đây, ở dạng vòng tròn thế này. Đây là potassium, đây là chloride, đây là potassium chloride, đây là chlorine nha, em xin lỗi. Phân nguyên tử thì chlorine, còn đối với hợp chất rồi thì chúng ta đọc cái gốc muối là chloride chứ không phải là chlorine nha, potassium chloride. Đây chính là một cái sự kết nối của người ta gọi là cái dây duyên á. Ở đây là bên đạo Phật chúng ta hay gọi là cái dây duyên, có nghĩa là chúng ta thấy là mọi hình thành vật chất này nó đều có một cái nhân duyên nào đó để cho nó hình thành. Rồi chúng ta đi qua ví dụ thứ 7, đó là vận dụng quy tắc Octet để giải thích sự hình thành liên kết trong các phân tử. Thứ nhất là phân tử hydrogen oxide và phân tử F2 hay là CCl4 NF3. Rồi, như vậy nước, đối với phân tử nước này, nguyên tử hydrogen chúng ta thấy nó sẽ có một electron thôi, nên có xu hướng dùng chung một electron, hay gọi là nhận thêm một electron để đạt cấu hình bền hiếm helium. Còn đối với phân tử oxygen thì nó có 6 electron ở lớp ngoài cùng rồi, cho nên nó có xu hướng nhận thêm 2 electron để đạt cấu hình bền hiếm neon. Như vậy chúng ta có cái sơ đồ sau. Đây là 2 electron hai bên của oxygen, thì nó có xu hướng nó nhận thêm một electron này để góp gạo chung với hydrogen kế cận. Bên này cũng vậy, bên này cái oxygen cũng có một cái electron độc thân
chưa gấp chung thì đây nó sẽ gấp chung với hydrogen, nó tạo thành phân tử nước hay là hydrogen oxide. Rồi xét phân tử F2 fluorine. Như vậy fluorine này nó có 7 electron lớp ngoài cùng, nhưng có xu hướng là nhận thêm một electron nha, có xu hướng nhận thêm một electron. Như vậy nó sẽ góp gạo chung với cái nguyên tử fluorine rất cận. Đây chúng ta thấy là một electron nó sẽ góp gạo chung với một electron của nguyên tử fluorine khác, nó tạo thành phân tử F2. Rồi xét tới phân tử CCl4 thì em biết cách bành này nó có 4 electron nên cần thêm 4 electron để đạt cấu hình bền của khí hiếm. Như vậy gấp gạo nấu cơm chung với là 4 cái nguyên tử chlorine này. Chúng ta có sơ đồ sau. Nhất là chlorine này nó có 4 nguyên tử và nó có một electron là có xu hướng tham gia liên kết. Như vậy chúng ta thấy là một electron này là electron độc thân á, thì nó có xu hướng nó nhận thêm một electron để có đạt cấu hình bền của khí hiếm. Như vậy các em thấy nó sẽ gấp gạo nấu cơm chung với nguyên tử khách bành. Đây cũng vậy, đây cũng gấp gạo nấu cơm chung luôn. Như vậy nó hình thành nên cái phân tử CCl4 này, và xung quanh khách bành này em thấy là 2, 4, 6, 8 đạt cấu hình bền và đạt quy tắc octet. Như vậy chúng ta thấy đây xung quanh clo cũng vậy, tất cả 4 nguyên tử clo này cũng đạt octet luôn. Như vậy đây chính là cái sơ đồ mà hình thành nên cái phân tử CCl4. Rồi tương tự cho NF3 nitrogen chloride là nitrogen trichloride. Nguyên tử nitrogen có 5 electron ở lớp ngoài cùng, cho nên nó cần thêm là 3 electron để đạt cấu hình bền của khí hiếm. Như vậy nó có xu hướng là nhận thêm 3 electron hoặc là tham gia gấp chung. Như vậy nó sẽ gấp chung với là 3 nguyên tử chlorine, thì nó sẽ góp gạo chung với là 3 nguyên tử chlorine để hình thành nên cái phân tử NH3 này. Như vậy xung quanh cái nitrogen này nó cũng đạt khí hiếm rồi và đạt octet rồi. Chlorine cũng vậy luôn, 3 nguyên tử chlorine cũng đạt cấu hình bền khí hiếm luôn, đạt octet, cho nên là NH3 là nó hình thành ở trạng thái nó sẽ bền hơn so với nguyên tử nitrogen. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại. Đây chính là một số bài tập minh họa để cho các em có thể tham khảo, chứ không phải là bài tập chính. Cho nên là các em có thể tham khảo, mục đích chỉ là tham khảo, và những cái gì sai sót thì chắc chắn là không khỏi. Cho nên chúng ta xem xong thì những gì chúng ta không hiểu thắc mắc